Cha con nay ra kiếm ngày 500.000 đây bà con ơi. Cực lắm. 20 năm rồi nha anh chị. Căn nhà ngày hôm nay sửa chữa sơn phết lại cho anh chị chủ nhà. Vừa mới làm cái thủ tục cúng qua trái xong để mình lấy cái lễ về mình làm nhà mới. Nền đây nè, anh chị nhìn nè. Đó, như thế này nè, mục hết rồi. Cái sàn này nó dọp luôn nha. Tường này thì bây giờ sơn lại. Vô đây anh chị xem nè. Vô đây tường nè, nó mục dọp hết như thế này. Bây giờ phải sủi ra rồi mình lăn sơn hết nguyên cái nhà lại. Xuống dưới này nè, toilet này nó bị thấm ở trong bên trong nè, đường ống nước nó thấm, bây giờ nó mục hết như thế này. Bây giờ mình phải trét bột rồi mình làm hết lại. Nhà vệ sinh này bên trong gạch này cũ hết rồi, bây giờ phải đập sủi hết ra thay mới lại hoàn toàn. Phía dưới này cái tủ bếp này thì còn sử dụng được, mình giữ lại nha chị. Còn sàn này nè, sàn này nè, gạch đập mà nhẹ nhẹ cái là bông hết rồi, phải decor hết lại. Nói chung là quá lâu rồi.